ชวนไปไหนพวกเราตำแหน่งเจ้าของน้ำมันพุทธชนสายหันดิ
đi vào nhà. Theo tôi ấy. Đâu? Đi cho báo về à? Cùng một anh Đức, Giàng Minh Kha, 13 là Hồng Lương Thiền, 14 là La Thị Huyền, 15 là Hồng Văn Kiên, tổng 28 là tổng thị Mai Anh, 29 là Phùng Ngọc Hiệp, 30 là Hoàng Chí Cường, 31 là La Đức Duy. Cái gà tạo lại cái phụ tuận đi ru cái mày đi thần nó tôn mái thì rõ thì phò. Cho tao phải làm thứ rõ hơn. Cho nó có gì nó xe mà cho nó gì ăn gì Nhiều thì thấy. Ai muốn về
Trên này nó cũng xong hết rồi. Rồi lên chỗ đó. Đang định bỏ bán cho nó hết cái vườn dưới này, không vào bất vườn trên. Một quả bao nhiêu ạ? 7.000. Tức cái gọi là bán 7.000. Và tôi thấy là nó thoải mái. To nhỉ? Trên này hết cái cây trên này. Quả to, quả bé để lại cho bác. Hai cái quả to trước bên này, hai quả bé kia để lên là cũng được. Đấy. Một ba nó không đủ đông nữa. Đây là
là đầy biến bao một khúc. Đất ra nhà tao rồi. Đấy những người Nên sẽ mà ai mất gần cái đầu ông đi kia chứ mà. Xe nó thấy bỏ lâu lắm rồi không là người không biết gọi là ai được. không biết đâu. Ừ, không biết của ai, nó để lâu lắm rồi. Vâng, thế cháu Chả biết được của nhà ai đấy, nhưng mà họ để lâu lắm. cháu lên rồi vào lên vào. Đi bộ về thế ạ? Vâng. Sinh ơi, mà cái này thì cho nó xem rồi đó. Giờ mình đi nè. Cảm ơn đó. Có ăn gì không?